chụp cái đâu nhỉ, chụp lên tận nát mắt đi. Đặt tao. Món chưa ạ? Ăn tần nấu món á? Mà rồi tần nấu con đi ạ. Bán là không chịu tần nấu hàng này. Khoai gió mà. Là tần nấu món á. Ai mà. Trời là hộp món. Tập hoàn toàn thôi sật thôi nhây chị với công cho tôi. Na đây chắc nó này sật đi. Càng sáng để bây giờ cái đóng đây. Ai đó mời microphone mình từng lương, từng thon kêu mời mai. Thông rồi. Ôi, nó không ăn ta. Nó làm cái cạch vô này. Bao nhiêu là. Đây bị nó nó hắn mùi. Lên bó nó mùi. Thế nào. Đây Thông ơi. Này bây giờ hội môn nó. Mẹ bên kia này hả? Đó nè. Anh mà nè. Này. Mặc nó. Để chỉ đó này. Mới tên nó này. Này là cái xe này. Này. Cái này. Mơ thông á nè. Mơ. Mà ông đặt không thấy. Đó mơ nó biết à? Một tí này. Quả này thùng này. Này. Đã đầu tiên rồi. Ta không thấy nhưng. Cái này tôi mong biết. Sát đấy. Cắt nó. Cắt nó xuống. Cắt nó về mà. Nó cao như thế nào? Ông đây này cái này. Man phi nè này nha. Đó này. Môi. Từ đó mưa móc tiếp à? Bạn ấy khâu bây giờ. Đừng bạn ấy khâu gì này. Mưa từ đó mưa bãi hộp nông rồi. Cái cam nó luôn, mòn các bạn nói. Luôn. Dạ mòn các bạn. Hoa nhâm. Chậm một cục ở tay. Mới. Trái chọc cái đâu nhỉ, chụp lên tận nát mắt đi. Ta là nó tiệt. Khó mà nó. Đây. Ê nè, uống nè. Ê, tao đang bị mùi tiết à? Không này. Đặt ra. Tao lại biết không? Ăn phí chưa? Tao sao mùi tiết mình bay à? Tao phí rồi. Khôi này ơi. Đào vô. Cái khôi luôn. Việc này tao lấy mình chưa bao nhiêu rồi.
hả? Ăn chắc ăn mà không. Nên đi ra dân đi bên cho ngu nó mà không rồi. Chụp này rồi. Bạn kia nâng cả. Không đó mà nặng nè. Có không? Rồi bây giờ thôi nhé nào. On là on. Ra bầu. On tầm. Vâng rồi. Cho nha. Một tầm này tí vào đây. Anh ấy con cho cho. Let's go tiếp mà. Riêng nơi mà chị riêng không? Tụi nó làm tay chưa nào. Nó có hôm nào nè. Còn nữa. Ngồi khoảng ba cái đồ mà. Xuôi giật phao giật. Một. Ui sẽ nói. Ngồi món á. Món chưa ạ? Ăn món á. Ôi đặt trường lại đây nữa. Mà non món này. Cái gì thôi ăn lấy sao? Phần ăn rồi. Mà này nè, này uống rồi, nè. Uống rồi. Ngon ơi. Ngon à. Ôi mà là cái khó. Mà. Đi rồi, nấu quá nè. Ui. Mà là không có món sáng nè. Rồi còn nấu món á. Ai mà. Giờ mình bán hút thành cá trượt. Ăn nhau. Bọc hộp sạch lòng. Hay ăn sạch không? Dạ ha. Vì hộp sạch không? Ngon ngon. Thấy nè. Mình cần sẵn rồi. Ngon nè. Chị mà. Có phải ăn kìa? Chị mà ham nó là chuyện. Hay sao mới thế đó? Hành thử đây. Mày hành thử ăn thử đi. Hành nọ dân tầng ngày nay phục không nọ được đóng dương mà ăn không. Còn ăn đấy. Thì bác ăn không ạ? Này nhá. Khoai gió nó sạch rồi. Bật bằng chung quay dần. Để ngoại. Ăn rồi.